Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một món ăn quen thuộc mà rất là hao cơm, đó chính là sườn xào chua ngọt. Công thức này mình chia sẻ theo hương vị Bắc với phần sườn mềm ngon, thấm đẫm gia vị và nước sốt sóng sánh rất là hấp dẫn. Ăn với cơm nóng thì rất là hao cơm, cách làm lại không hề khó. Bây giờ chúng ta cùng vào bếp nha. Hôm nay thì mình chuẩn bị ở đây là 700g sườn non. Các bạn có thể chọn sườn non hoặc là sườn thăn đều được. Sườn non thì sẽ mềm hơn, còn sườn thăn thì nhiều thịt hơn. Sườn khi mua về thì mình sẽ rửa sạch bằng cách là bóp với một chút muối. Nếu kỹ hơn các bạn có thể rắc vào vài thìa bột mì. Thì bột mì có cái tác dụng là hút bỏ những cái tạp chất và máu thừa, làm sạch sâu hơn. Thêm một chút xíu nước vào và bóp đều khoảng 1 phút. Còn khi nào mà mình mua phải cái con lợn nó bị hôi thì lúc đó mình mới nên trần thịt thôi. Sau đó thì mình rửa lại với khoảng 2 lần nước cho sạch nhé. Vớt ra để cho ráo nước. Một lát nữa khi chiên cái miếng sườn nó còn tươi như này ấy, thì mình thấy nó ngon hơn là trần rồi lại đem chiên. Tiếp theo mình chuẩn bị 4 tép tỏi và một củ hành tím. Các bạn băm nhỏ ra nhé. Trước khi chiên nếu mà miếng sườn chưa kịp ráo thì các bạn có thể dùng khăn giấy để thấm bớt nước như này. Dùng cái loại giấy nó dai một chút thì sẽ không bị dính vào sườn nhé. Bây giờ đi chiên sườn thì mình sẽ để cái mức lửa nó hơi lớn một chút để sườn nhanh vàng cạnh mà lại không bị khô bên trong. Một cái lỗi sai mà mọi người thường hay mắc phải khi chiên là mình chiên sườn bị tham quá, để sườn nó kín hết cả cái mặt chảo, thậm chí còn chồng lên nhau nữa. Thì khi đó cái nhiệt độ của dầu ăn bị giảm đột ngột, làm cho miếng sườn bị ra nước và phải chờ cho nước bốc hơi hết thì sườn mới vàng. Như vậy thì vừa tốn thời gian mà sườn thì lại bị khô và teo tóp lại. Nên là sau khi mà dầu đã nóng ra thì mình cho một cái lượng sườn vừa phải vào chiên thôi. Đó, để cho cái mặt chảo nó được thoáng như vậy thì chiên rất là nhanh mà sườn thì lại không bị mất nước vào khô. Chỉ một chút thôi là sườn đã xém vàng cạnh rồi. Mình chỉ chiên cho miếng sườn xém vàng cạnh như này thôi thì vớt ra luôn, chứ không phải là chiên vàng ruộm nha. Đó, miếng sườn vẫn còn cái độ béo và mềm. Tiếp theo mình pha cái phần nước sốt chua ngọt nhé. Mình sử dụng là 3 thìa canh nước mắm, 3 thìa canh đường, 3 thìa canh giấm. Cái tỷ lệ mắm đường giấm là bằng nhau nha. Tiếp theo mình thêm vào 2 thìa canh tương ớt và 1 thìa canh tương cà để tạo cái vị chua ngọt thơm hơn. Mình không có dùng nhiều tương cà, tránh cái vị nó bị công nghiệp quá. Cuối cùng thêm vào khoảng 150ml nước, tức là nửa bát ăn cơm đó. Trộn đều lên. Thì cái phần nước sốt này hương vị chủ đạo vẫn là nước mắm và hương vị chua ngọt đậm đà để ăn với cơm. Mình lọc lại cái phần dầu chiên đi. Chảo chống dính thì chỉ cần lau qua một chút thôi. Và thêm lại vào 2 thìa canh dầu. Mình bật bếp lửa vừa. Mình hay sử dụng cái thìa này, các bạn thường bảo là thìa nhựa nhưng mà không phải nha. Đây là thìa là bằng silicone, chống dính và chịu nhiệt độ cao. Nó giúp bảo vệ cái mặt chảo ấy, nên là mình dùng chảo rất là lâu hỏng, hoàn toàn không độc hại đâu ạ. Bây giờ mình cho phần hành tỏi vào phi thơm lên. Khi hành tỏi hơi vàng nhẹ rồi thì mình cho sườn vào, đảo lên một chút cho thơm. Rồi bây giờ mình cho bát nước sốt chua ngọt vào. Đun cho tới khi sôi thì mình đậy vung lại, hạ nhỏ lửa để om. Vì cái miếng sườn cần thời gian để ngấm gia vị và mềm dễ ăn hơn. Trong khi đó thì mình chia sẻ với các bạn làm hành hoa để trang trí nhá, rất là đơn giản thôi. Mình lấy cái cọng hành mình cắt thành những cái khúc như này. Sau đó dùng kéo luồn vào giữa và cắt thành những cái mảnh nhỏ. Thì tự khắc những cái cánh sẽ bung ra. Để nở đẹp hơn thì mình sẽ nhúng vào trong nước. Đó, chỉ một vài giây thôi.
Trong quá trình om thì mình có thể mở ra đảo hoặc là lật trở để cho miếng sườn ngấm đều gia vị hơn. Mình om khoảng 15 phút. Khi mà cái phần nước sốt bắt đầu sệt lại rồi thì mình mở vung ra, tăng cái lửa lớn lên, đảo đều liên tục để cho cái phần nước sốt keo sệt lại và bóng đẹp hơn nha. Đó, mình để lại một chút nước sốt như vậy thôi. Cuối cùng thì tắt bếp, rắc hạt tiêu lên cho thơm. Cuối cùng mình có thể rắc lên một chút tỏi phi để trang trí. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món sườn xào chua ngọt đậm đà chuẩn vị Bắc. Từng miếng sườn được áo đều trong nước sốt chua ngọt sóng sánh và lên màu rất là đẹp và cũng rất là thơm. Thịt sườn thì mềm vừa phải, không có bị khô dai hoặc là rệu quá. Món này ăn với cơm nóng thì rất là hao cơm luôn. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.